Bạn đã bao giờ tưởng tượng một chiếc bè tre có thể trở thành cả một vương quốc nổi trên mặt nước chưa? Không chỉ để sinh tồn, nơi này còn được biến thành khu vườn trồng đầy rau củ và cây ăn trái. Thậm chí họ còn nuôi gia cầm để tự cung tự cấp suốt nhiều tháng. Điều khó tin là tất cả đều bắt đầu từ một chiếc bè tre cũ kỹ và siêu vẹo. Nhưng chàng trai này quyết tâm biến nó thành một con tàu Noah giữa thiên nhiên hoang dã. Ngày đầu tiên của hành trình chính thức bắt đầu. Muốn tồn tại lâu dài trên mặt nước, anh phải tính toán từng bước thật cẩn thận. Việc đầu tiên là chọn những cây tre già, chắc và có độ nổi tốt nhất, bởi toàn bộ kế hoạch phía sau đều phụ thuộc vào nền móng này. Từng ống tre được buộc chặt lại với nhau bằng dây, chính chúng sẽ tạo ra lực nổi đủ để nâng cả công trình khổng lồ. Sau đó anh tiếp tục chặt những thân gỗ thẳng và chắc chắn, rồi lần lượt ghép chúng thành một bộ khung hoàn chỉnh. Chỉ trong thời gian ngắn, hình dáng của chiếc bè khổng lồ đã dần xuất hiện. Đây sẽ là nền móng cho tất cả những gì được xây dựng sau này. Từng tầng sàn bắt đầu được mở rộng theo đúng kế hoạch, ngay cả những khúc gỗ lớn cũng được tận dụng tối đa. Anh cẩn thận đục rãnh để mọi chi tiết khớp với nhau. Công việc đòi hỏi sự chính xác gần như tuyệt đối. Từng cột trụ được dựng lên vô cùng chắc chắn. Nhìn vào là đủ hiểu. Kỹ năng thủ công của chàng trai này thực sự khiến người xem phải nể phục. Những vật liệu tưởng chừng chẳng còn giá trị đã được anh ghép thành một công trình cực kỳ chắc chắn. Nếu bạn tò mò chiếc bè này cuối cùng sẽ biến thành một hòn đảo nổi như thế nào, hãy nhấn đăng ký để không bỏ lỡ những video sinh tồn hấp dẫn tiếp theo. Tiếp theo là phần khung máy với kiểu kết cấu xương cá. Thiết kế này không chỉ đẹp mà còn chịu sóng rất tốt, đồng thời giúp nước mưa thoát đi nhanh hơn. Khi toàn bộ xà ngang được lắp ngay ngắn, khung căn nhà nổi cũng dần hoàn thiện. Tiếp theo là phần mái che. Tre vẫn là vật liệu được ưu tiên vì vừa nhẹ vừa bền. Các thanh tre được đan chéo để tăng độ cứng cho mái, nhưng đó chưa phải điều thú vị nhất. Anh còn tự chế tạo một chiếc cần cẩu mini ngay trên bè. Dù chỉ là phiên bản đơn giản, nó lại giúp tiết kiệm rất nhiều sức lực khi vận chuyển vật liệu. Nhờ thiết bị này, mọi công việc đều trở nên nhanh chóng và an toàn hơn. Hãy nhìn xem, mọi thứ vận hành trơn tru hơn cả mong đợi. Nhưng đây vẫn chưa phải phần ấn tượng nhất. Chỉ ít phút nữa thôi, công trình này sẽ bắt đầu thay đổi đến khó tin. Sau khi từng tấm tre được cố định cẩn thận, căn nhà đã đủ sức chống gió và hạn chế nước mưa. Gọn gàng, chắc chắn và cực kỳ thực dụng. Cuối cùng anh trải thêm một lớp sàn tre để hoàn thiện. Ngày đầu tiên trên chiếc bè nổi chính thức khép lại, tiếng chó sủa báo hiệu bình minh đã đến. Một ngày mới lại bắt đầu. Anh gần như không có thời gian nghỉ ngơi, bởi phía trước vẫn còn vô số việc phải hoàn thành. Mục tiêu đầu tiên là mở rộng toàn bộ phần sàn của chiếc bè. Chỉ có chỗ ở thôi là chưa đủ. Muốn sống lâu dài trên mặt nước, anh cần xây dựng thêm nhiều khu vực chức năng, và hàng loạt công cụ mới cũng phải được chế tạo. Đầu tiên là chiếc cầu thang giúp việc lên xuống thuận tiện hơn. Từ giờ việc di chuyển sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Tiếp theo là khu vực bếp nấu. Hiện tại chỉ là phiên bản tạm thời, nhưng chắc chắn sẽ còn được nâng cấp. Sau cả buổi lao động, anh thưởng cho mình những con nghêu vừa bắt được. Món ăn đơn giản nhưng vô cùng tươi ngon. Đó cũng là nguồn năng lượng quý giá cho những ngày tiếp theo. Nhưng công trình này mới chỉ là bước khởi đầu. Điều bất ngờ vẫn còn ở phía sau. Nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn đầy kịch tính như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để đồng hành cùng Trọng Sinh Review nhé. Sau bữa ăn, anh lập tức bắt tay vào giai đoạn xây dựng tiếp theo. Nghỉ ngơi xong, anh lại bắt đầu một hạng mục xây dựng mới. Gió trên mặt sông ngày càng mạnh. Vì vậy, việc dựng tường chắn gió và giữ ấm là điều không thể thiếu. Dù chỉ là một căn nhà nổi giữa thiên nhiên, anh vẫn muốn mọi thứ thật gọn gàng và đầy đủ. Từng cánh cửa và ô cửa sổ đều được bố trí rất hợp lý, khiến nơi này dần mang dáng dấp của một mái ấm thực sự. Điều khiến nhiều người bất ngờ là, không chỉ khéo tay, anh còn có gu thẩm mỹ rất tinh tế. Căn nhà nhỏ được hoàn thiện đẹp mắt đến từng chi tiết, nhìn thôi cũng đủ khiến ai cũng muốn ở thử vài ngày. Nhưng mục tiêu của anh không dừng lại ở đó. Muốn sinh sống lâu dài, thì vấn đề an toàn phải được đặt lên hàng đầu. Những lan can bảo vệ lần lượt được lắp đặt. Nhờ vậy, việc di chuyển ban đêm cũng an toàn hơn rất nhiều. Thiên nhiên nơi đây cũng vô cùng hào phóng. Hầu như vật liệu gì cũng có thể tận dụng. Một thân cây cọ sau khi được khoét rỗng, đã trở thành chiếc chậu trồng cây vô cùng độc đáo. Anh bắt đầu mang về những loại cây phù hợp để trồng. Chiếc bè nhỏ giờ đây đang dần trở thành một trang trại nổi thực thụ. Mọi thứ đều được tính toán rất bài bản. Từng bước một, cuộc sống trên mặt nước ngày càng ổn định. Nhìn thành quả lớn lên mỗi ngày, cảm giác ấy thật sự khiến bất kỳ ai cũng phải thích thú. Nhưng đây vẫn chưa phải điều ấn tượng nhất. Ít phút nữa thôi, chiếc bè này sẽ bắt đầu thay đổi theo cách không ai ngờ tới. Nếu bạn yêu thích những video sinh tồn và xây dựng độc đáo như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những hành trình hấp dẫn tiếp theo nhé. Trước khi trời tối hẳn, anh vẫn tranh thủ hoàn thiện thêm vài hạng mục. Lần này, mục tiêu chính là khu vực bếp nấu. Đối với anh, một căn bếp tốt phải đủ sức che nắng và chắn mưa. Nhìn tổng thể có thể thấy, toàn bộ khung bếp đều được dựng bằng tre. Sau đó, anh trát thêm một lớp bùn vàng thật dày. Chỉ trong chốc lát,
một chiếc bếp đất đã dần hoàn thiện. Phải công nhận rằng, giữa khung cảnh thiên nhiên hoang dã, có được một gian bếp như thế này quả thực rất đáng nể. Nhưng chỉ ăn nghêu và ốc mỗi ngày thì chắc chắn sẽ không đủ. Đã sống giữa sông nước, thì một bữa cá tươi là điều không thể thiếu. Thay vì cầm cần câu như mọi khi, anh quyết định thử một cách săn cá hoàn toàn mới. Anh tự chế một chiếc nỏ bắn cá cực kỳ đơn giản, đồng thời tận dụng vật liệu sẵn có để làm một chiếc kính lặn. Nhìn thì có vẻ rất thô sơ, nhưng hiệu quả của nó lại vượt ngoài mong đợi. Nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những tập hấp dẫn tiếp theo nhé. Theo bạn, phát minh nào của anh ấy thông minh nhất từ đầu video đến giờ? Chiếc bè, căn bếp hay chiếc nỏ bắn cá? Hãy bình luận bên dưới nhé. Chỉ với một cú bắn chuẩn xác, con cá lớn đã bị hạ gục ngay lập tức. Anh nhanh tay làm sạch và sơ chế ngay tại chỗ. Một phần được đem phơi khô để dự trữ cho những ngày sắp tới. Quả thật, khả năng sinh tồn của chàng trai này thật đáng khâm phục. Bạn có muốn thử cuộc sống như thế này không? Sau bữa cá nướng thơm lừng của ngày hôm qua, hôm nay anh lại bắt đầu công việc với nguồn năng lượng tràn đầy. Mọi thứ dường như đều trở nên thuận lợi hơn. Chỉ từ vài đoạn tre còn sót lại, anh nhanh chóng chế tạo thêm một chiếc ghế vô cùng chắc chắn. Sau đó tranh thủ tìm thêm những loại cây và thực phẩm trong rừng. Một ngày lao động vất vả lại sắp khép lại, ấm ánh hoàng hôn buông xuống. Cuộc sống giản dị này khiến nhiều người không khỏi ao ước. Bước sang ngày mới, anh lại bắt đầu với tinh thần đầy hứng khởi. Tuy nhiên chiếc bè hiện tại vẫn còn một hạn chế lớn, nó quá cồng kềnh để di chuyển đường dài. Vì vậy, hôm nay anh quyết định giải quyết vấn đề này bằng cách chế tạo một phương tiện di chuyển hoàn toàn mới. Đúng vậy, đó là một chiếc bè tre nhỏ gọn hơn, nhẹ hơn, linh hoạt hơn và dễ điều khiển hơn. Anh còn cải tiến cả hệ thống trèo, giúp tiết kiệm sức mà vẫn di chuyển rất hiệu quả. Quả thật, những ý tưởng của anh luôn khiến người xem bất ngờ. Từ những vật liệu đơn giản nhất, anh đều có thể biến chúng thành những món đồ hữu ích. Đúng là một tinh thần sinh tồn đáng để học hỏi. Chiếc bè mới dần hoàn thiện, thậm chí còn có cả mái che chống nắng. Ngay cả chú chó cũng tò mò đứng nhìn. Có lẽ đây cũng là lần đầu tiên nó nhìn thấy một chiếc bè như thế này. Nếu bạn đang thích hành trình sinh tồn này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review. Còn rất nhiều công trình thú vị đang chờ phía trước. Sau khi chạy thử một vòng, anh nhanh chóng quay lại tiếp tục công việc. Dù chiếc bè hiện tại đã khá hoàn chỉnh, nhưng anh vẫn chưa bao giờ hài lòng với những gì mình đã có. Trong suy nghĩ của anh, mỗi khoảng trống trên chiếc bè đều có thể được tận dụng. Khi diện tích sinh hoạt dần trở nên chật trội, anh quyết định mở rộng thêm một phần bo mới. Cách làm vẫn quen thuộc như những lần trước. Những bó tre tiếp tục được buộc chặt để tăng sức nổi. Sau đó, các thanh gỗ được lắp thành bộ khung chắc chắn. Nhưng lần này có một chi tiết rất đáng chú ý. Anh cố tình để trống một khu vực ngay giữa bon. Có vẻ như anh đang chuẩn bị cho một công trình hoàn toàn mới. Theo bạn, anh ấy sẽ xây gì ở khoảng trống này? Hãy thử dự đoán dưới phần bình luận trước khi xem tiếp nhé. Những thanh tre cuối cùng cũng được cố định vào đúng vị trí. Tiếp đó, anh dựng lên một bộ khung hình vuông. Chỉ nhìn vào kết cấu thôi, ta có thể đoán đây sẽ là một hạng mục khá đặc biệt. Khi những ống tre được xếp ngay ngắn, ý tưởng của anh cũng dần lộ rõ. Đúng lúc đó, bầu trời bất ngờ tối sầm và cơn mưa lớn ập đến. Mưa mỗi lúc một nặng hạt, phủ kín cả mặt sông. May mắn là đang giữa mùa hè, nên cơn mưa này lại giúp xua tan cái nóng oi bức. Dù thời tiết thay đổi, công trình vẫn được hoàn thành đúng kế hoạch. Cuối cùng, chiếc ao nuôi cá trên bè cũng chính thức hoàn thành. Kể từ bây giờ, nguồn thực phẩm tươi sống sẽ ngày càng ổn định hơn. Sau cả ngày làm việc vất vả, hôm nay anh chỉ chuẩn bị một bữa ăn đơn giản. Dù chưa rõ loại thực phẩm này là gì, nhưng nhìn thôi cũng đủ thấy rất hấp dẫn. Không chỉ khéo léo trong việc xây dựng, khả năng nấu nướng của anh cũng khiến nhiều người bất ngờ. Bởi muốn có sức để tiếp tục sinh tồn, thì một bữa ăn đủ chất luôn là điều quan trọng nhất. Chớp mắt một cái, hơn một tháng đã trôi qua, chiếc bè giờ đây đã thay đổi hoàn toàn. Anh tự đang thêm một chiếc giỏ tre, để thuận tiện hơn mỗi lần lên bờ tìm kiếm vật liệu và thực phẩm. Phải công nhận rằng, đôi bàn tay của anh gần như có thể làm được mọi thứ. Nguồn tài nguyên quanh khu vực này vẫn vô cùng phong phú, băng tre mọc khắp nơi. Bất ngờ,
Một con gà rừng xuất hiện ngay trước mặt, cơ hội hiếm có đã đến. Đáng tiếc, nó quá nhanh nên đã kịp chạy mất. Không sao, anh tiếp tục thu hoạch thêm khoai lang mang về, tươi ngon, đến cả chú chó cũng rất thích. Nhưng anh vẫn chưa từ bỏ con gà rừng đó. Lần này, anh quyết định dùng một chiếc bẫy tự chế. Mọi thứ được chuẩn bị rất cẩn thận, và mục tiêu là phải bắt được nó trong hôm nay. Theo bạn, chiếc bẫy đơn giản này có thể bắt được gà rừng không? Hãy thử dự đoán và để lại bình luận trước khi xem kết quả nhé. Không ngờ chiếc bẫy lại hoạt động hiệu quả ngoài mong đợi. Anh đã bắt được con gà rừng, thậm chí còn bắt được cùng lúc hai con. Niềm vui hiện rõ trên gương mặt anh suốt quãng đường trở về. Đây chắc chắn là thành quả xứng đáng sau nhiều ngày kiên trì. Vì vẫn còn khá hoang dã, nên chúng được buộc lại và chăm sóc trước khi thuần hóa. Không dừng lại ở đó, anh còn mang về thêm một tổ chim cút. Từ hôm nay, chiếc bè sẽ trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết. Và công việc vẫn chưa kết thúc. Anh tiếp tục bắt tay vào một dự án mới. Đúng vậy, khi số lượng vật nuôi ngày càng nhiều, chúng cũng cần một nơi ở thật đàng hoàng. Vì thế, anh quyết định xây một chuồng gà mới, chỉ với vài khúc gỗ và những thanh tre. Mọi thứ dần thành hình. Một chuồng gà rộng rãi nhanh chóng được hoàn thiện, đến cả phần mái cũng được làm rất tỉ mỉ. Nhìn chẳng khác gì một ngôi nhà thu nhỏ. Có lẽ từ giờ anh sẽ không còn phải lo thiếu trứng nữa. Nhưng điều bất ngờ là, thứ anh chuẩn bị làm tiếp theo còn kỳ lạ hơn rất nhiều. Bạn đoán đó sẽ là gì? Nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn và xây dựng như thế này, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để mình mang đến nhiều video hấp dẫn hơn. Còn nguồn thức ăn cho đàn vật nuôi thì sao? Anh đã tính toán mọi thứ từ rất sớm. Bên trong những thân cây cọ này là nguồn thức ăn giàu dinh dưỡng đáng kinh ngạc. Chỉ cần tận dụng đúng cách là đủ cho cả đàn phát triển khỏe mạnh. Ngay cả thân cây cọ rỗng cũng được tận dụng làm thùng chứa vô cùng tiện lợi. Một khoảng sân trống thì thật quá đơn điệu. Vì thế anh bắt đầu trồng thêm cây xanh. Không gian sống lập tức trở nên đẹp mắt và dễ chịu hơn. Đúng là vừa thực dụng, vừa có gu thẩm mỹ. Tiếp theo, anh đóng thêm vài khung gỗ, rồi phủ một lớp tro thực vật. Mọi thứ đều được chuẩn bị rất cẩn thận. Có lẽ chẳng bao lâu nữa sẽ có rau và trái cây sạch để thu hoạch. Cuộc sống giữa thiên nhiên là như vậy. Từ ăn uống đến nơi ở, mọi thứ đều phải tự mình tạo dựng. Muốn sống tốt chỉ có thể dựa vào chính bản thân mình. Mọi hạng mục trên chiếc bè đều đang phát triển đúng kế hoạch. Giờ là lúc nghĩ đến nguồn cá tươi. Đã nhiều ngày chưa được thưởng thức. Vì thế anh quyết định tự chế một chiếc bẫy cá hoàn toàn mới. Đầu tiên là đan phần thân bẫy, sau đó hoàn thiện chiếc nắp một chiều. Cá đã chui vào thì rất khó thoát ra. Mồi được đặt ngay chính giữa. Chỉ cần cá cắn mồi, chiếc bẫy sẽ phát huy tác dụng. Điều thú vị hơn nằm ở cách sử dụng. Anh còn thiết kế riêng một hệ thống thả bẫy, giúp việc thu và đặt bẫy dễ dàng hơn rất nhiều. Không chỉ tiết kiệm sức lực, mà còn cực kỳ thông minh và hiệu quả. Giờ chỉ còn chờ kết quả. Chiếc bẫy này có hoạt động như mong đợi. Câu trả lời sẽ có ngay sau đây. Và kết quả thật sự ngoài mong đợi. Chiếc bẫy hoạt động cực kỳ hiệu quả. Chỉ trong thời gian ngắn đã thu được vài con cá tươi. Những con lớn được giữ lại, còn những con vừa đủ được chế biến ngay trong ngày. Cá nướng trên than hồng, thơm ngon đến mức chỉ nhìn thôi cũng thấy đói. Những cây giống được trồng trước đó đã bắt đầu phát triển rất tốt. Để chúng leo cao hơn, anh dựng thêm hệ thống giàn đỡ. Từng cọc tre được cố định chắc chắn, giúp cây có điều kiện phát triển tốt hơn. Có thể thấy anh luôn tính toán rất kỹ trước mỗi công trình. Sau nhiều ngày chưa lên bờ, anh lại đưa chú chó đi tìm thêm thực phẩm. Ăn non vẫn là món yêu thích, vừa ngon vừa dễ kiếm. Ngoài ra anh còn phát hiện thêm nhiều loại dây leo lạ, dù chưa biết chính xác tên gọi, nhưng vẫn mang về nghiên cứu. Biết đâu sau này sẽ có ích. Một ngày nữa lại kết thúc với rất nhiều thành quả. Số măng còn lại được mang đi phơi khô, để dành cho những ngày khan hiếm. Một tách trà nóng là phần thưởng sau cả ngày lao động. Chỉ cần vậy thôi cũng đủ thư giãn. Dù trời bắt đầu mưa nhẹ, nhưng điều đó không thể làm chậm tiến độ xây dựng. Hôm nay, anh tiếp tục mở rộng chiếc bè. Các bước thực hiện đều đã quá quen thuộc. Hãy cùng xem thành quả cuối cùng. Lớp lá chuối được trải xuống. Tiếp theo là phủ đất sét lên trên. Chúng vây chi sau ít phút. Một khu vực trồng trọt mới đã xuất hiện trên chiếc bè. Từ một người chỉ biết sinh tồn, anh đang dần xây dựng cả một nông trại nổi. Nếu mọi thứ phát triển đúng kế hoạch, nguồn lương thực sẽ ngày càng ổn định. Những cây non này rồi sẽ bén rễ và biến chiếc bè thành một khu vườn xanh thực sự.
Sau thời gian sử dụng, anh nhận ra chiếc bẫy cũ vẫn còn nhiều hạn chế. Vì vậy, anh quyết định nâng cấp nó, một phiên bản nhỏ gọn và linh hoạt hơn, dễ mang theo, nhưng hiệu quả không hề thua kém. Trong lúc chờ bẫy hoạt động, anh tiếp tục khám phá khu rừng và nhanh chóng tìm thấy thêm nhiều nguồn thức ăn, từ cua đến những loài thủy sản khác. Đúng là một bữa tiệc giữa thiên nhiên, đặc biệt còn bắt gặp cả một con rùa. Anh quyết định mang về nuôi, biết đâu sau này sẽ rất hữu ích. Mọi thứ đều được nuôi dưỡng cẩn thận, thực đơn mỗi ngày cũng ngày càng phong phú, thịt và rau luôn được cân bằng hợp lý. Nhờ vậy, sức khỏe luôn được duy trì tốt, đó mới là cách sinh tồn bền vững giữa thiên nhiên. Còn bữa tối hôm nay là những con cua béo vừa mới bắt được, nhìn thôi cũng đủ khiến ai cũng thèm. Dù phần vỏ nhiều hơn phần thịt, nhưng với một người sinh tồn, như vậy đã là bữa ăn quá tuyệt vời. Nếu bạn đang theo dõi đến đây, hãy dành một giây nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review nhé. Ngay sau đây sẽ là phần thú vị nhất của hành trình này. Sáng hôm sau, nắng lên rực rỡ, mặt nước cũng trở nên yên ả, không lãng phí một phút nào. Anh tiếp tục hoàn thiện phần bon còn dang dở. Anh dựng khung gỗ trước để tạo nền móng thật chắc chắn, sau đó lần lượt dựng từng cột lên, nhìn cách bố trí. Có thể đoán ngay anh sắp xây thêm một khu nghỉ mới, diện tích vừa đủ, là nơi uống trà và ngắm cảnh giữa sông. Khả năng quy hoạch của anh thật sự đáng nể. Từ một chiếc bè đơn sơ, anh đã biến nó thành một biệt thự nổi đầy đủ tiện nghi. Nếu bạn cũng bất ngờ với thành quả này, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để đồng hành cùng Trọng Sinh Review nhé. Khu tròi mang phong cách truyền thống vừa đẹp vừa thực dụng. Mọi chi tiết đều được hoàn thiện rất tinh tế. Ngay cả phần mái cũng được xử lý vô cùng khéo léo. Đơn giản nhưng vẫn toát lên vẻ đẹp mộc mạc. Một không gian khiến ai nhìn cũng muốn được trải nghiệm. Tranh thủ lúc nghỉ ngơi, A Phong hái vài quả dưa chuột vừa chín. Thành quả do chính tay mình vun trồng luôn có hương vị đặc biệt hơn. Một ngày mới lại bắt đầu, A Phong tiếp tục hoàn thiện từng chi tiết cuối cùng. Hôm nay, anh bắt đầu hoàn thiện phần tường bao quanh căn tròi. Những tấm vách tre được lắp đặt vô cùng chính xác. Chỉ sau ít phút, căn nhà đã trông hoàn chỉnh hơn hẳn. Kệ cửa sổ cuốn, tất cả đều được hoàn thiện cực kỳ mượt mà. Tay nghề của A Phong gần như không có điểm nào để chê. Tiếp theo, anh quyết định tháo bỏ căn bếp tạm đã sử dụng suốt thời gian qua, để dành chỗ cho một khu bếp rộng rãi hơn, vừa sạch sẽ, vừa tiện lợi khi nấu nướng. Không gian sinh hoạt cũng trở nên thông thoáng hơn. Dù chỉ sống một mình, anh vẫn muốn mọi thứ phải thật chỉnh chu. Ngay cả sàn nhà cũng được vệ sinh sạch bóng. Đến lúc này, chiếc bè gần như đã có đầy đủ mọi tiện nghi. Có thể nói, nếu nguồn thực phẩm ổn định, anh hoàn toàn có thể sống lâu dài tại đây. Khả năng sáng tạo và kỹ năng thực tế của A Phong thật đáng khâm phục. Nhìn xem, chất lượng cuộc sống như thế này, chẳng ai nghĩ nó được xây dựng giữa sông nước hoang dã. Đến thời điểm này, bạn chấm chiếc bè sinh tồn của A Phong bao nhiêu điểm trên thang điểm 10? Bình luận ngay bên dưới. Những lúc rảnh, anh lại chăm sóc vườn rau và cây ăn quả. Cuộc sống sinh tồn giờ đây đã dần trở nên thư thái hơn. Nắng đẹp và gió nhẹ là thời điểm lý tưởng để tiếp tục mở rộng công trình. Con đường tre ven bè cũng được hoàn thiện từng chút một. Lối đi vừa rộng, vừa đủ để di chuyển an toàn trên mặt nước. Ruộng lúa xanh mướt cũng đang phát triển từng ngày. Tương lai của đảo nổi này ngày càng rõ ràng hơn. Chỉ vài thao tác, khoan, cố định rồi lắp ráp, những khúc tre tưởng chừng bỏ đi, lại được anh biến thành một công trình đầy giá trị. Ngay cả khoảng không phía trên cũng được tận dụng để làm những chậu cây xinh xắn. Không chỉ sinh tồn, anh còn biết tận hưởng cuộc sống. Đó mới là đẳng cấp của một người thực sự làm chủ thiên nhiên. Cơn mưa vừa dứt, A Phong lại bắt tay vào công việc. Anh gần như không bao giờ để mình ngồi yên. Lại thêm một ý tưởng mới xuất hiện. Căn bếp hiện tại vẫn còn khá đơn giản. Đã đến lúc phải nâng cấp nó, để việc nấu nướng trở nên thuận tiện hơn. Anh tiếp tục thu thập thêm vật liệu. Sau khi tính toán kỹ, A Phong quyết định đóng thêm một chiếc kệ đa năng, giúp nồi niêu và dụng cụ luôn sạch sẽ, khô ráo. Ai theo dõi từ đầu chắc đều nhận ra, tay nghề của anh ngày càng đạt đến đẳng cấp chuyên nghiệp. Nhìn này, chiếc kệ nhỏ có cả cửa và cửa sổ vô cùng tinh tế. Từ nay việc nấu ăn trên bè sẽ tiện lợi hơn rất nhiều. Lúc rảnh, anh chỉ việc ngồi trước hiên thả cần câu. Khung cảnh này đúng là ước mơ của mọi người yêu thiên nhiên. Đừng rời mắt nhé, thành quả ngay sau đây chắc chắn sẽ khiến bạn bất ngờ. Cá vừa kéo lên vẫn còn tươi rói,
Hôm nay anh muốn đổi món thay vì nướng như mọi khi. Một công thức hoàn toàn mới sắp được thực hiện. Kết hợp măng non cùng thịt cá tươi vừa đánh bắt, hứa hẹn tạo nên một món ăn hấp dẫn. Còn thành phẩm sẽ ngon đến mức nào? Chỉ nhìn thôi cũng đủ biết món ăn này ngon đến mức nào. Đúng là A Phong chưa bao giờ khiến người xem thất vọng. Từ kỹ năng sinh tồn đến khả năng nấu nướng đều vô cùng ấn tượng. Quả thật là một người đa tài giữa thiên nhiên hoang dã. Sau bữa ăn, A Phong lại tiếp tục bắt tay vào công việc. Lần này anh muốn thử một phương pháp đánh bắt hiệu quả hơn. Đó chính là tự tay đan một tấm lưới đánh cá. Mọi công đoạn đều được thực hiện rất tỉ mỉ. Ai từng đan lưới đều hiểu. Công việc này đòi hỏi sự kiên nhẫn rất lớn. Chỉ cần sai một mắt lưới là hiệu quả sẽ giảm đi đáng kể. Vì thế từng chi tiết đều phải thực chính xác. Chẳng mấy chốc buổi chiều cũng trôi qua. Tấm lưới đánh cá cuối cùng cũng hoàn thành. Trước khi trời tối, A Phong còn tranh thủ mở rộng thêm chiếc bè. Anh luôn tận dụng từng khoảng trống để cuộc sống sinh tồn ngày càng tiện nghi hơn. Còn tấm lưới mới sẽ được sử dụng như thế nào? A Phong đã có kế hoạch từ trước. Lần này, anh tận dụng ngay ao cá vừa xây dựng để thử nghiệm hệ thống đánh bắt mới. Ý tưởng nghe rất đơn giản, nhưng cách vận hành lại vô cùng thông minh. Anh chế tạo ròng rọc bằng gỗ, rồi lắp cố định lên cột. Những khung đỡ làm từ trước cũng được tận dụng lại. Sau khi hoàn thiện hệ thống, tấm lưới được treo lên cực kỳ gọn gàng. Dù diện tích không lớn, nhưng hiệu quả thì rất đáng để mong chờ. Bây giờ chỉ còn một vấn đề, làm sao để dụ cá vào lưới? Rất đơn giản. A Phong tận dụng đặc tính cá bị thu hút bởi ánh sáng. Chỉ cần chờ màn đêm buông xuống, kế hoạch bắt đầu phát huy tác dụng. Và kết quả thật ngoài mong đợi. Dù cá không lớn nhưng số lượng lại rất nhiều. A Phong lập tức thu hoạch, chiên vàng giòn hai mặt, ăn kèm dưa chuột và ớt tươi. Một bữa tối đơn giản nhưng chất lượng. Toàn bộ nguyên liệu đều do chính tay anh làm ra. Đó mới là hương vị của cuộc sống tự cung tự cấp. Thật tuyệt vời. Nếu thấy những hành trình sinh tồn như thế này hấp dẫn, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé. Mỗi lượt like và đăng ký của các bạn là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những video sinh tồn hấp dẫn hơn. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Sáng hôm sau, A Phong thức dậy với tinh thần đầy hứng khởi. Đã khá lâu rồi anh chưa lên bờ tìm thêm nguyên liệu. Hôm nay linh cảm mách bảo sẽ có điều thú vị đang chờ phía trước. Anh nhanh tay đan một chiếc giỏ tre mới, rồi cùng chú chó quen thuộc tiến thẳng vào khu rừng. Địa hình nơi đây khá dốc nhưng tài nguyên lại vô cùng phong phú. Đi một đoạn là lại bắt gặp đủ loại thực phẩm tự nhiên. Theo thói quen, A Phong hái thêm ít măng non mang về. Bất ngờ, một hang đá nhỏ xuất hiện trước mắt. Sau khi tiến lại gần quan sát, A Phong phát hiện hai chú mèo con đang đói và run rẩy. Nếu bỏ mặc chúng, rất khó có thể sống sót. Chỉ suy nghĩ trong chốc lát, A Phong quyết định mang cả hai về chăm sóc. Biết đâu sau này chúng sẽ trở thành những vệ sĩ bắt chuột cho chiếc bè. Đúng là một quyết định quá hợp lý. Sau quãng đường dài, bụng ai cũng bắt đầu réo vang. A Phong nhóm bếp thật nhanh, rồi tranh thủ câu thêm vài con cá. Có thêm thành viên mới thì bữa ăn cũng phải thịnh soạn hơn. Anh chuẩn bị cả phần cho chú chó và hai chú mèo nhỏ. Nhìn xem, chỉ một lúc đã nướng đầy cả vị cá. Một bữa ăn đủ để no bụng suốt nhiều giờ. Các thành viên mới cũng được thưởng thức bữa đầu tiên. Từ một hành trình sinh tồn đơn độc, giờ chiếc bè đã trở nên nhộn nhịp như một gia đình nhỏ. Bạn sẽ đặt tên cho hai chú mèo này là gì? Hãy bình luận nhé! Chớp mắt một cái, A Phong đã sống trên chiếc bè hơn nửa năm, mùa lúa chín cuối cùng cũng đã đến. So với những ngày đầu, nhịp sống giờ đây đã nhẹ nhàng và ổn định hơn rất nhiều. Mọi thứ đều đi vào quỹ đạo, thế nên anh tranh thủ làm thêm vài món đồ thủ công, khoan lỗ, lắp ráp thật chính xác. Sau hàng loạt thao tác quen thuộc, một chiếc bàn trà bằng tre xinh xắn đã hoàn thành, nhỏ gọn nhưng vô cùng tinh tế, quá phù hợp để thưởng trà giữa thiên nhiên, không gian sống ngày càng có chất riêng. Sau đó A Phong lại tranh thủ chăm sóc vườn cây, tiện thể bổ sung thêm nguồn thực phẩm cho bữa tối. Thực đơn hôm nay tiếp tục rất phong phú. Sự kết hợp giữa rau xanh và thịt cá luôn mang lại dinh dưỡng cân bằng. Quan trọng nhất là tất cả đều hoàn toàn tự nhiên, ăn ngon, sống khỏe. Các bạn thấy sao? Nếu là bạn, bạn có muốn trải nghiệm cuộc sống tự cung tự cấp như A Phong không? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé.
Dưới ánh mắt chăm chú của Mimi, chiếc bè gỗ đầu tiên A Phong đóng cách đây hơn nửa năm đã hoàn thành sứ mệnh của mình. Để chuẩn bị cho hành trình dài phía trước, A Phong quyết định tự đóng một chiếc thuyền hoàn toàn mới, lớn hơn, nhanh hơn và chắc chắn hơn rất nhiều. Nguyên liệu vẫn là những thân gỗ tốt nhất, được lựa chọn cực kỳ cẩn thận. Nhựa cây tự nhiên được dùng để trám kín các khe nối. Mỗi bước đều được thực hiện vô cùng tỉ mỉ. Đóng một chiếc thuyền một mình không hề đơn giản. Nó đòi hỏi rất nhiều thời gian và sức lực. Sau khi trét kín bằng nhựa cây, các mối ghép được cố định chắc chắn. Từng mép gỗ đều khít gần như tuyệt đối, để đảm bảo thuyền không bị rò rỉ nước. Quan sát phần thân, có thể thấy thiết kế rất thon gọn, giúp việc chèo lái nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Các bộ phận lần lượt được ghép thành một khối hoàn chỉnh. Đừng xem thường vài công đoạn này, A Phong đã dành trọn 3 ngày liên tục chỉ để hoàn thiện phần thân thuyền, gần như không có phút nào nghỉ ngơi. Nhờ lắp ráp cực kỳ chính xác, khung thuyền đã dần hiện rõ hình dáng. Tiếp theo là công đoạn hoàn thiện bề mặt, bài phẳng, để giảm tối đa lực cản của nước. Các thanh giằng ngang tiếp tục được bổ sung, giúp thân thuyền cứng cáp hơn, đồng thời thuận tiện cho việc lát sàn. Điều đáng nể là toàn bộ đều được làm hoàn toàn bằng thủ công. Thiết kế hai mái chèo giúp việc điều khiển dễ dàng hơn, ngay cả người mới cũng có thể sử dụng. Mọi thứ đã sẵn sàng, A Phong bắt đầu dựng phần mái che. Bước này thực ra không phức tạp, chỉ cần các thanh gỗ được cố định đúng vị trí. Sau khi buộc chắc mái chèo bằng dây gai, chiếc thuyền sau một tuần chế tạo cuối cùng cũng hoàn thiện. A Phong không thể chờ thêm nữa, anh lập tức đưa nó xuống nước để thử nghiệm. Không chần chừ, bắt đầu chuyến chạy thử đầu tiên. Và kết quả thật ngoài mong đợi, chiếc thuyền lướt đi cực kỳ nhẹ nhàng, té mặt nước như chuồn chuồn lướt trên hồ. Nhanh, ổn định và vô cùng linh hoạt. Chớp mắt đã đến mùa thu hoạch, những khóm lúa A Phong gieo trồng đã chín vàng óng khắp cả bè. Ai từng làm nông đều hiểu, để có được bát cơm thơm ngon, phải trải qua rất nhiều công đoạn. Anh cắt lúa từng bó một, rồi đem phơi dưới nắng, để tách hạt hiệu quả hơn. A Phong tự chế một dụng cụ tút lúa, nhờ đó, việc tách hạt trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Tranh thủ những ngày nắng đẹp, anh không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào, tiếp tục đan thêm các tấm phơi bằng tre. Sau cả ngày làm việc, một chiếc giàn phơi lớn cũng hoàn thành. Tiếp theo, chỉ còn chờ nắng hong khô hạt lúa, đến khi đạt độ khô hoàn hảo. Giờ thì công đoạn cuối cùng cũng bắt đầu. A Phong liên tục đảo đều để hạt lúa khô đồng đều dưới nắng. Chỉ tưởng tượng thôi cũng đủ thấy bát cơm đầu tiên sẽ ngon đến mức nào. Ai nhìn thành quả này cũng phải cảm thấy háo hức. Chớp mắt đã tròn một năm kể từ ngày A Phong bắt đầu cuộc sống sinh tồn. Nhìn lại hành trình ấy, từ một chiếc bè nhỏ đơn sơ giữa sông nước, giờ đây đã trở thành một đảo nổi đúng nghĩa. Dù nơi đây thuộc vùng khí hậu ấm áp, anh vẫn chuẩn bị sẵn sàng cho những ngày thời tiết thay đổi. Đó luôn là nguyên tắc quan trọng trong sinh tồn. Nhìn khu vườn xanh mướt do chính mình vun trồng, cảm giác thành tựu thật khó diễn tả bằng lời. Kho nguyên liệu trên bờ vẫn còn vô cùng phong phú. Mỗi chuyến đi đều mang về thêm những vật liệu hữu ích. Cho bếp tiếp tục được rắc quanh gốc cây, giúp đất màu mỡ và giữ ẩm tốt hơn. Nhờ vậy cây cối phát triển ngày càng khỏe mạnh. Có kiến thức thì ở bất cứ nơi đâu cũng có thể thích nghi. Sau nhiều tháng sử dụng, chiếc bè tre cũng bắt đầu xuống cấp. Không chần chừ, A Phong lập tức gia cố lại toàn bộ phần khung, đồng thời dựng thêm hàng rào gỗ bảo vệ. Cuộc sống trên bè là vậy, ngày nào cũng có việc để làm, nhưng chính những mảng xanh mới khiến nơi này trở nên đáng sống. Một chút cây cối cũng đủ biến không gian trở nên đầy sức sống. Đúng lúc ấy, A Phong bỗng nhớ ra một ý tưởng thú vị. Có lẽ, Mimi cũng sẽ rất thích món ăn mới này. Hương vị chua thanh lần trước vẫn còn khiến anh nhớ mãi. Việc mở rộng công trình có thể để sau, nhưng chất lượng cuộc sống thì luôn phải được ưu tiên. Sau khi hoàn thành tất cả những việc này, A Phong đưa chú chó đi dạo quanh khu vực quen thuộc. Sống ở đây quá lâu,
Anh đã thuộc lòng từng vị trí đàn cá xuất hiện. Hôm nay, A Phong tìm được vài con tôm nhỏ ẩn dưới những khúc gỗ mục. Đây chính là loại mồi câu cực kỳ hiệu quả. Trong tự nhiên, cá lớn luôn săn những con cá nhỏ, còn cá nhỏ lại săn tôm. Thế nên anh câu trước một con cá nhỏ làm mồi, sau đó dùng nó để dụ một con cá trê lớn cắn câu. Bữa tối hôm nay coi như đã có, ăn kèm với những loại rau tự tay trồng. Một bữa ăn cân bằng, vừa đủ dinh dưỡng vừa cực kỳ tươi ngon. Cuộc sống trên chiếc bè ngày càng ổn định, mọi thứ đều phát triển đúng như kế hoạch ban đầu. Ngay cả những con vật A Phong nuôi cũng lớn nhanh và khỏe mạnh. Theo bạn, cuộc sống như thế này có đáng để trải nghiệm một lần không? Một ngày mới lại bắt đầu, A Phong tiếp tục bắt tay vào công việc từ sáng sớm. Anh nhanh chóng chuẩn bị vật liệu cần thiết để nâng cấp thêm khu sinh tồn của mình. Muốn duy trì nguồn thực phẩm lâu dài thì nhất định phải xây thêm một ao nuôi cá. Khung ao tiếp tục được dựng theo thiết kế quen thuộc, sau đó nhẹ nhàng hạ xuống mặt nước. Đây sẽ là nền tảng để nuôi cá và tôm trong thời gian tới. Theo bạn, A Phong nên nuôi cá hay nuôi tôm trước? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận và đừng quên bấm thích, đăng ký kênh để đồng hành cùng những hành trình sinh tồn tiếp theo nhé. Ngoài nuôi trồng thủy sản, ngành nông nghiệp cũng cần phải bắt kịp tốc độ này. Mỗi lúc rảnh, A Phong lại khai hoang thêm một mảnh đất nhỏ, trồng thêm nhiều loại cây mới, để mùa sau có thêm rau xanh và trái cây tự cung tự cấp. Chỉ cần kiên trì, thành quả chắc chắn sẽ đến. Với sự chăm chỉ của A Phong, mọi thứ chỉ còn là vấn đề thời gian. Khu vườn này rồi sẽ xanh tốt và trĩu quả. Nếu thấy những hành trình sinh tồn như thế này hấp dẫn, đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh Trọng Sinh Review để không bỏ lỡ những tập tiếp theo nhé. Cuộc sống bận rộn nhưng đầy niềm vui. A Phong gần như không để mình nghỉ ngơi, lại bắt đầu một công việc mới. Ai theo dõi từ đầu đều biết, anh đặc biệt chú trọng việc chăm sóc khu vườn. Với A Phong, cây cối cũng là một phần của cuộc sống. Ao cá mới cuối cùng cũng hoàn thành, đã đến lúc thả cá giống. Không thể chỉ dựa vào câu cá mãi được. A Phong quyết định thử mô hình nuôi cá ngay trên bè. Chiếc lưới tuy không lớn, nhưng chỉ cần thả vài giờ là đã có thành quả, vẫn có thể bắt được 3 hoặc 4 con cá. Nguồn thủy sản nơi đây thật sự quá phong phú, chỉ cần biết cách khai thác, cuộc sống sẽ chẳng bao giờ phải lo thiếu thức ăn. Đơn giản, nhưng cực kỳ hiệu quả. Bất cứ khi nào có thời gian, A Phong đều mở rộng thêm chiếc bè, không gian sống ngày càng rộng rãi hơn. Nhưng lần này, anh đang chuẩn bị cho một kế hoạch khác. Nhìn những con chim bồ câu này, A Phong chợt nảy ra ý tưởng. Đúng vậy, đã đến lúc có thêm thành viên mới trên chiếc bè. Anh dựng một khung gỗ, rồi ghép các thanh tre thành vách bao quanh. Chỉ sau ít phút, chuồng nuôi đã hoàn thành. Những cây cà chua cũng bắt đầu ra hoa kết trái. Một giàn leo là điều không thể thiếu. Trong chuyện làm vườn, A Phong luôn rất tỉ mỉ. Anh tận dụng những thân cây lớn làm trụ, sau đó làm thêm hàng rào bảo vệ xung quanh. Nhìn cách anh chuẩn bị, có lẽ sắp có thêm nhiều loại cây mới được trồng. Mọi việc đều đã được tính toán từ trước. Sau nhiều ngày, A Phong lại cùng chú chó lên rừng tìm kiếm nguyên liệu. Đi sâu thêm một đoạn, bất ngờ, một chú chó nhỏ bị mắc kẹt xuất hiện. Có lẽ Tiểu Hắc sắp có thêm bạn. Do chuyến đi kéo dài, A Phong đành nghỉ lại trên bờ qua đêm. Anh chuẩn bị một bữa tối đơn giản, nghĩ đến thành viên mới. Trong lòng anh, không giấu nổi sự vui mừng. Giờ đây Tiểu Hắc đã có thêm bạn đồng hành. A Phong tiếp tục mở rộng hệ sinh thái trên chiếc bè. Trong một lần trao đổi, anh còn mang về thêm một thành viên mới, đó là một chú vịt. Đến lúc này, chiếc bè chẳng khác nào một nông trại thu nhỏ. Tranh thủ ngày nắng đẹp, A Phong còn tắm rửa sạch sẽ cho chúng. Động vật trên bè ngày càng nhiều, nếu không giữ vệ sinh, rất dễ phát sinh dịch bệnh. Xong xuôi mọi việc, anh lại tiếp tục mở rộng khu sinh hoạt, đắp thêm sàn gỗ để tiện di chuyển. Ở khu vực mới, anh xây riêng một chuồng cho đàn vịt, cách làm vẫn quen thuộc, dựng khung gỗ, bao quanh bằng những thanh tre chắc chắn, đắp cửa mở tiện lợi, che thêm mái chống mưa nắng, đẹp mắt mà vẫn rất thực dụng. Kết quả là, đàn vịt nhanh chóng thích nghi với ngôi nhà mới. Theo bạn, nếu được sống như A Phong trong 30 ngày, bạn có dám thử không? Hãy để lại câu trả lời dưới phần bình luận và nhớ đăng ký kênh để đồng hành cùng những hành trình sinh tồn tiếp theo. Khi màn đêm buông xuống, anh tiện tay bắt thêm vài con cá cho bữa tối, khép lại một ngày lao động đầy năng suất. Dù bận rộn suốt cả ngày, cơ thể đã thấm mệt, nhưng phải công nhận rằng, cuộc sống hòa mình với thiên nhiên luôn mang đến cảm giác bình yên khó tả. Nếu là bạn, liệu bạn có sẵn sàng đánh đổi cuộc sống thành phố để sống như thế này không? Hãy chia sẻ ý kiến bên dưới nhé. Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua, chênh lệch nhiệt độ ngày và đêm ngày càng rõ rệt. Sáng sớm,
anh lại bắt đầu công việc quen thuộc là chăm sóc cây cối, đồng thời dựng thêm hàng rào cho đàn vịt, có thêm không gian, chúng sẽ vận động nhiều hơn. Vận động chính là chìa khóa để phát triển khỏe mạnh, chạy càng nhiều, ăn càng khỏe. Nuôi nhiều vật nuôi là điều đáng mừng, nhưng cũng đồng nghĩa với áp lực kiếm thức ăn mỗi ngày. May mắn thay, cây cọ trước mặt lại trở thành nguồn nguyên liệu vô cùng hữu ích. Cỏ cây được tận dụng để chim bồ câu làm tổ, phần thân lại trở thành thức ăn cho vịt. Chỉ cần xử lý đúng cách, nó đã trở thành nguồn thức ăn tự nhiên rất hiệu quả. Nhìn đàn vịt ăn ngon là đủ biết chất lượng ra sao. Có một khu vườn nhỏ ngay trên bè đúng là điều vô cùng tiện lợi. Muốn ăn gì chỉ cần tự tay thu hoạch. Hôm nay anh nhổ vài củ khoai lang, kết hợp cùng lá khoai và lõi cây cọ. Chỉ vậy thôi cũng đủ cho một bữa ăn đầy dinh dưỡng. Nó cũng có thể thay thế cho một bữa ăn. Đàn vịt ngày càng lớn nhanh, đồng nghĩa lượng thức ăn tiêu thụ cũng tăng lên từng ngày. Muốn duy trì cả hệ sinh thái này đòi hỏi rất nhiều kiên nhẫn. Nếu là bạn muốn trồng thêm loại cây nào trên chiếc bè này? Hãy bình luận để mình biết nhé. Nhắc mới nhớ, những buồng chuối tự tay chăm sóc cuối cùng cũng đã chín. Quả tuy không lớn, nhưng lại thơm, dẻo và ngọt đậm vị. Cảm thấy tràn đầy năng lượng sau khi ăn. Đã đến lúc mang chiếc bẫy cá quen thuộc trở lại. Lần này liệu chiến lợi phẩm có nhiều hơn trước. Cùng xem kết quả ngay sau đây. Đừng hỏi tại sao, đơn giản là hôm nay anh muốn đổi chút không khí. Một chiếc bẫy cá cỡ lớn nhanh chóng được đang hoàn chỉnh. Tiếp đó, anh lắp thêm giá đỡ và hệ thống ròng rọc. Thiết kế này giúp việc kéo bẫy lên nhẹ nhàng và tiết kiệm sức hơn rất nhiều. Sau khi cố định chắc chắn, chiếc bẫy đã sẵn sàng hoạt động. Tất nhiên, mồi nhử là thứ không thể thiếu. Đó chính là chìa khóa quyết định thành công. Còn bắt được nhiều hay ít, thì bây giờ chỉ còn biết chờ vận may lên tiếng. Trong lúc chờ đợi, anh tiếp tục hoàn thiện khu vườn của mình. Một dàn leo mới được dựng dọc theo luống đất màu mỡ. Kích thước của nó lớn hơn hẳn những lần trước. Có vẻ anh đang chuẩn bị cho nhiều loại cây leo phát triển. Mọi chi tiết đều được tính toán rất cẩn thận. Chỉ sau vài giờ, khung dàn đã dần hoàn thiện. Phong tỏ ra khá hài lòng với thành quả này. Đã đến lúc quay lại kiểm tra chiếc bẫy cá. Kết quả đúng như mong đợi. Chiếc bẫy lại mang về một mẻ cá đầy ắp. Những con cá nhỏ sẽ được giữ lại làm thức ăn cho vật nuôi. Nhờ vậy nguồn thực phẩm trên bè ngày càng phong phú. Quả thật, A Phong quản lý mọi thứ rất khoa học, không lãng phí bất cứ thứ gì. Cuộc sống trên chiếc bè giờ đây đã đi vào quỹ đạo. Mỗi ngày chăm cây, dắt chó đi dạo, rồi lại khám phá thiên nhiên xung quanh. Cuộc sống giản dị ấy lại khiến nhiều người phải ao ước. Nhân tiện anh đào thêm vài cây cọ non, mang về trồng quanh khu vườn. Sau này sẽ có thêm nguồn trái ngọt để thu hoạch. Đương nhiên, phần lõi cỏ cũng được tận dụng làm thức ăn, không bỏ phí bất kỳ nguồn tài nguyên nào. Dù cuộc sống hiện tại đã khá đầy đủ, nhưng tích trữ thêm thực phẩm chưa bao giờ là điều thừa. Nếu là bạn sẽ ưu tiên trồng thêm cây ăn quả hay nuôi thêm vật nuôi? Bình luận ý kiến của bạn nhé. Nhưng chiếc bẫy thả từ sáng cũng mang về một mẻ cá đáng kể. Nguồn thực phẩm lúc nào cũng dồi dào, không còn phải lo chuyện bữa ăn mỗi ngày, ngay cả đàn chó cũng được ăn no nê. Mỗi buổi sáng, việc đầu tiên của A Phong là chăm sóc khu vườn, cho đàn vật nuôi ăn đầy đủ, rồi kiểm tra toàn bộ chiếc bè. Ngày nào cũng lặp lại với hàng loạt công việc không tên, nhưng anh chưa từng than phiền. Ở trên chiếc bè này, mọi sinh vật đều cần được chăm sóc. Đó cũng là cái giá của cuộc sống tự cung tự cấp. Tiếp theo, A Phong bắt tay mở rộng khu nuôi cá. Một ao mới được ghép ngay sát sàn bè. Như vậy tổng cộng anh đã có 3 ao cá. Mỗi ao được dùng cho một mục đích khác nhau. Nhờ vậy việc quản lý cũng thuận tiện hơn rất nhiều. Ở khu vườn bên cạnh, những hạt bí ngô đã bắt đầu nảy mầm, đã đến lúc dựng dàn cho chúng leo, làm trước sẽ giúp cây phát triển khỏe hơn, đồng thời cũng tăng sản lượng khi thu hoạch. Từng cọc tre được A Phong đóng xuống rất chắc chắn, chẳng mấy chốc, cả bộ dàn đã hoàn thành. Nếu mọi việc thuận lợi, chẳng bao lâu nữa nơi đây sẽ phủ kín những dàn bí xanh mướt. Thật khó tin tất cả đều do một mình anh thực hiện, từng chi tiết vẫn được hoàn thiện vô cùng tỉ mỉ, đúng chuẩn phong cách của A Phong. Trên đường trở về, A Phong còn phát hiện một tổ ong rừng, đúng là một món quà bất ngờ từ thiên nhiên. Nguồn thực phẩm ngày càng trở nên dồi dào, nhưng A Phong lại nảy ra một kế hoạch khác. Sau thời gian dài sống tách biệt, có lẽ đã đến lúc mang một ít nông sản đi trao đổi, đổi lấy những vật dụng thực sự cần thiết, chuẩn bị cho hành trình sinh tồn phía trước. Sau khi cập bờ, A Phong bắt đầu hành trình đi bộ vào thị trấn. Quãng đường tuy khá xa, nhưng điều anh lo nhất là đến muộn sẽ không còn người mua. Con đường quê vẫn vắng vẻ như thường lệ. Thế nhưng A Phong vẫn đầy tự tin, bởi tất cả nông sản đều sạch và hoàn toàn tự nhiên. Chẳng mấy chốc đã có người đến hỏi mua. Chỉ trong thời gian ngắn, mọi thứ đều bán hết. Một ngày buôn bán kết thúc đầy thuận lợi. Trên đường về, anh tiện mua thêm vài chiếc lưới đánh cá.
cùng ít hạt giống và thức ăn cho vật nuôi. Một chuyến đi thực sự rất đáng giá. Trở lại chiếc bè, A Phong lập tức bắt tay vào công việc. Mọi thứ ở đây đều do một mình anh quản lý, vì thế không thể lơ là dù chỉ một ngày. Càng mở rộng quy mô, trách nhiệm lại càng lớn. Những chiếc lưới mới nhanh chóng phát huy hiệu quả. Lượng cá thu được tăng lên rõ rệt, kết hợp với rau củ tự trồng, bữa cơm nào cũng đầy đủ và chất lượng. Đêm xuống cũng là lúc A Phong tiếp tục công việc. Lần này anh quyết định đi bắt cua. Ai từng sống ở vùng sông nước đều biết, ban đêm là thời điểm cua xuất hiện nhiều nhất. Chỉ sau một lúc, chiếc giỏ đã đầy ắp chiến lợi phẩm. Chỉ cần hấp hoặc luộc đơn giản là đủ ngon. Dù thịt không nhiều, nhưng hương vị thì chẳng loại thực phẩm nào có thể thay thế. Nó không thể được thay thế bằng bất kỳ loại thịt nào khác. Đúng là món quà tuyệt vời từ thiên nhiên. Thêm một ngày bình yên nữa lại khép lại. Đàn gà được nuôi từ nhiều tháng trước cũng bắt đầu đẻ trứng. Nguồn thực phẩm ngày càng phong phú hơn. Cuộc sống trên chiếc bè ngày một ổn định. Tiếng chó sủa, tiếng vịt kêu làm nơi đây thêm nhộn nhịp. Khu vườn cũng phủ kín đủ loại rau quả. Mọi thứ đều đang phát triển theo hướng tốt đẹp. Đúng nghĩa một thiên đường sinh tồn giữa thiên nhiên. Sau bao ngày chăm chỉ, mùa thu hoạch lại đến. A Phong còn dựng thêm một mái che để bảo vệ khu vườn. Đối với anh, từng luống rau đều quý như tài sản. Quanh năm gần như không có ngày nghỉ, cũng chẳng có ai trả công, nhưng được tự tay xây dựng cuộc sống của mình. Có lẽ đó mới là phần thưởng lớn nhất. Vốn là người không thích ngồi yên, A Phong lại nghĩ ra một việc mới. Lần này, anh dùng vài ống tre và thanh tre, khéo léo buộc chúng lại thành một chiếc ghế đơn giản. Chỉ trong chốc lát là hoàn thành. Làm chiếc ghế này, chỉ để tự thưởng cho bản thân sau những ngày lao động vất vả. Chọn một góc ven sông thật yên tĩnh, đã đến lúc tận hưởng thú vui câu cá. Dù bộ đồ nghề khá đơn giản, nhưng nguồn cá ở đây vô cùng phong phú. Chỉ cần kiên nhẫn là sẽ có thành quả. Những con cá vừa bắt lên vẫn còn tươi rói. Một phần đem chiên giòn, phần còn lại nướng trên than hồng. Thịt cá ngọt, chắc và thơm lừng. Đúng là bữa ăn đáng mơ ước giữa thiên nhiên. Ruộng ngô cũng đã đến ngày thu hoạch, từng bắp đều chắc hạt. Đây là nguồn lương thực vô cùng quan trọng, giúp cuộc sống sinh tồn trở nên ổn định hơn. Không chỉ dùng để nuôi vật nuôi, mà còn có thể bảo quản rất lâu. Kết hợp với số gạo đã thu hoạch, A Phong giờ gần như không còn lo thiếu lương thực. Có nguyên liệu rồi, chỉ còn chờ xử lý để sử dụng. Anh đem phơi khô trước vài ngày. Thấy đàn gà ngày càng lớn khỏe, A Phong quyết định xây hẳn một chuồng mới, ngay bên dưới khu nuôi chim bồ câu. Chỉ với vài thanh tre ghép lại, một chiếc chuồng gọn gàng đã xuất hiện. Việc chăm sóc cũng thuận tiện hơn nhiều. Tiếp theo là một công cụ rất quan trọng, muốn xay ngô và lúa, không thể thiếu cối đá. Ban đầu A Phong định tự chế tạo, nhưng thật may anh lại nhặt được một tảng đá phù hợp, chỉ cần chỉnh sửa thêm một chút là có thể mang về sử dụng. Anh mài lại bề mặt để tăng độ ma sát, sau đó khoan lỗ, lắp thêm giá đỡ và tay quay. Sau cả ngày làm việc, chiếc cối xay cuối cùng cũng hoàn thành. Dù vẻ ngoài khá mộc mạc, nhưng hoạt động rất hiệu quả. Nhờ có nó, đàn vật nuôi cũng có thêm nguồn thức ăn chất lượng. Mọi thứ đều diễn ra đúng kế hoạch. Đàn vịt giờ đã quen với môi trường mới, chiếc chuồng cũ gần như không còn sử dụng nữa, thấy còn khoảng trống. A Phong quyết định mở rộng thêm mặt bè, những ống tre tiếp tục được dùng làm phao nổi, bên trên lát thêm sàn tre, nhìn có vẻ đơn giản, nhưng đủ bền để sử dụng trong thời gian dài. Sống giữa thiên nhiên, tiết kiệm vật liệu luôn là ưu tiên. Vì vậy, những phần đã cũ cũng được sửa chữa lại. A Phong làm việc không ngừng nghỉ, cho đến khi cơn mưa bất ngờ kéo tới. Đợt cải tạo lần này có quy mô lớn hơn hẳn. Gần như toàn bộ chiếc bè đều được nâng cấp, con mới rộng rãi, sạch sẽ hơn, chất lượng cuộc sống cũng tăng lên rõ rệt. Mẻ lúa phơi nắng nhiều ngày cũng đã khô, đã đến lúc tuốt hạt. Sau khi tách luống, cơm được tận dụng làm ổ cho bồ câu đẻ trứng. Khả năng sinh sản của đàn vật nuôi thật đáng nể, đến mức anh cũng sắp không chăm xuể. Thêm 1-2 tháng nữa lặng lẽ trôi qua, cuối cùng cũng đến ngày thu hoạch. Bao công sức suốt thời gian qua, đều bắt đầu cho thành quả. Với chất lượng thế này, em đi trao đổi vật tư chắc chắn rất có giá. Dù quãng đường khá xa, nhưng muốn có thêm vật tư,
thì chuyến đi này là điều bắt buộc. Nếu bạn cũng đam mê những hành trình sinh tồn và xây dựng giữa thiên nhiên hoang dã, hãy nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cùng mình theo dõi chặng đường tiếp theo của A Phong nhé. Nhưng mục đích chuyến đi lần này không chỉ đơn giản là buôn bán, bởi vì cẩu bị rắn cắn, A Phong phải nhanh chóng mua thuốc để chữa trị cho nó. Sau nhiều năm sử dụng, chiếc bè cũng dần xuống cấp. Mỗi khi có thời gian rảnh, A Phong lại tranh thủ sửa chữa. Mỗi năm đại tu một lần, khối lượng công việc vẫn trong tầm kiểm soát. Làm xong lại tranh thủ đi câu cá, đúng chuẩn cân bằng giữa lao động và tận hưởng. Ăn xào ăn kèm cá nướng, ăn mãi cũng không thấy ngán. Vị chua thanh hòa cùng vị ngọt của cá, tạo nên hương vị khiến ai cũng nhớ mãi. Tranh thủ ngày nắng đẹp, A Phong tiếp tục mở rộng khu nuôi thủy sản. Còn loại cây anh đang trồng, các bạn có đoán được đó là gì không? Hãy để lại câu trả lời với phần bình luận cho mình biết với nhé. Nếu các bạn cũng yêu thích những hành trình sinh tồn như thế này, thì đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo nhé các bạn. Đàn vật nuôi sinh sản nhanh đến mức chiếc bè không còn đủ chỗ. Một phần phải được chuyển lên bờ nuôi. À đúng rồi, con cừu này là A Phong vừa đổi được hôm qua. Nhìn tình hình này, có lẽ sắp được uống sữa dê tươi mỗi ngày. Động vật càng nhiều, lượng thức ăn tiêu thụ càng lớn. Sau nhiều tính toán, A Phong quyết định mở rộng thêm ruộng lúa. Toàn bộ diện tích mới đều được gieo lúa. Chỉ khi chủ động được nguồn lương thực mới đủ nuôi cả đàn vật nuôi ngày càng đông. Quả thật không hề dễ dàng. Một ngày mới lại bắt đầu, chiếc bè tiếp tục được nâng cấp. A Phong chuẩn bị mở rộng thêm một khu mới. Từng tấm ván được xếp ngay ngắn. Căn tròi cũ trên bờ cũng được tháo dỡ. Bỏ đi thì quá phí, nên anh tận dụng làm vật liệu. Ý tưởng của A Phong khá thông minh. Anh tự chế một hệ thống trượt, rồi từ từ kéo cả căn tròi lên chiếc bè. Dù tốn không ít công sức, nhưng biết tận dụng nguyên lý đòn bẩy, mọi việc đều trở nên nhẹ nhàng hơn. Kích thước căn nhà vừa khít với bông bè, chỉ cần lợp mái là có thể sử dụng ngay. Đó chính là cuộc sống nơi hoang dã. Thứ gì dùng được đều được tận dụng. Những tấm tre đan vô cùng hữu ích, chắn mưa, chắn gió, mùa hè mát, mùa đông ấm. Khoảng trống dưới sàn cũng được tận dụng. Đàn vật nuôi lại có thêm chỗ ở mới. Để đảm bảo an toàn, A Phong còn lắp thêm lan can bảo vệ. Nhờ vậy, mọi hoạt động trên bè đều an toàn hơn rất nhiều. Quá hoàn hảo. Cuộc sống trên chiếc bè giờ đã đi vào quỹ đạo, nhưng A Phong vẫn chưa muốn dừng lại. Anh tiếp tục tìm cách nâng cấp mọi thứ. Sau nhiều lần tính toán, A Phong cuối cùng cũng đưa ra quyết định. Đã đến lúc mở rộng sang khu đất trên bờ. Mục tiêu là khoảng rừng vừa khai phá cách đây không lâu. Bước đầu tiên là cải tạo con suối này. Anh dọn sạch cành khô và lá mục dọc hai bên bờ. Những tảng đá lớn được tận dụng làm bờ chắn tự nhiên, biến nơi đây thành một hồ chứa nước nhỏ, vừa thuận tiện tưới tiêu, vừa là nơi cho đàn vịt bơi lội. Đúng là một kế hoạch rất hợp lý. A Phong quả thực tính xa, đừng để làn nước đục đánh lừa. Chỉ cần lắng một thời gian, nước sẽ trong vắt. Tiếp theo, anh sửa lại mương đất bên cạnh. Đã xác định phát triển lâu dài, thì phải trồng thêm cây mới. Mảnh đất này vốn rất màu mỡ. Chỉ cần chăm sóc cẩn thận, chắc chắn sẽ được mùa bội thu. Sau đó anh đào thêm vài bậc thang. Việc đi lại thuận tiện hơn rất nhiều. Để công trình bền chắc, A Phong chặt thêm rất nhiều tre, đóng sâu xuống nền đất để gia cố. Nhờ vậy các bậc thang ngày càng vững chắc. Buổi sáng trôi qua rất nhanh. Khu đất hoang giờ đã dần mang dáng dấp của một trang trại. Đàn vật nuôi cũng có thêm không gian hoạt động. Anh tiếp tục nén chặt phần bờ chắn, tranh thủ thời tiết dịu mát. A Phong bắt đầu cấy những khóm mạ đầu tiên. Các bạn đoán xem, nếu bạn giống tên của loại cây này, hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Đừng quên bấm theo dõi để đồng hành cùng A Phong trong hành trình sinh tồn này. Tro bếp sau khi đốt được giữ lại, để làm phân bón tự nhiên, giúp cây bén rễ và phát triển tốt hơn. Đúng lúc đó, một cơn mưa bất chợt kéo đến. Ruộng mạ được tưới nước tự nhiên, còn A Phong cũng được giải nhiệt. Quá tuyệt! Lâu rồi chưa vào rừng săn tìm. Hôm nay A Phong quyết định lên núi thử vận may. Mới đi được một đoạn, anh đã phát hiện một cây bưởi rừng. Vị chua ngọt rất dễ ăn, cũng là nguồn bổ sung năng lượng tuyệt vời. Hương vị khá ngon. Để tiện mang theo, anh ta lột lớp da ngoài ngay tại chỗ, rồi sâu cắt muối lại thành từng chuỗi, vừa gọn vừa tiện. Lên rừng tuyệt đối không nên trở về tay trắng. Đúng lúc A Phong đang ngắm cảnh, một vật thể trôi trên sông bất ngờ thu hút sự chú ý. Nhìn kỹ thì hóa ra là một cô gái bị nước cuốn.
Không kịp suy nghĩ, A Phong lập tức lao tới cứu người. Dù sao, đã rất lâu anh mới gặp một người khác, quần áo cô gái đã ướt sũng. A Phong mời cô lên bè nghỉ ngơi, để thay quần áo khô. Lúc ấy trời cũng đã tối, đêm xuống, trên chiếc bè chỉ còn hai người, bầu không khí có chút ngượng ngùng. Nhưng dù thế nào, bữa tối vẫn phải chuẩn bị. Chỉ với hai con cá, A Phong đã làm nên một bữa ăn ấm cúng. Sau vài miếng cá nóng hổi, cả hai dần cởi mở hơn, khung cảnh yên bình đến lạ. Họ vừa ăn vừa trò chuyện, không khí chẳng khác nào một buổi hẹn hò giữa thiên nhiên. Để bữa ăn thêm đầy đủ, A Phong còn mang phần gạo quý của mình ra nấu. Đàn chó mèo cũng ngoan ngoãn nằm bên cạnh. Cuộc sống bình yên trên mặt nước, có lẽ là điều mà ai cũng từng mơ ước. Sau bữa cơm giản dị, đã đến lúc nghỉ ngơi. A Phong nhường căn phòng chính cho cô gái, còn mình thì ngủ bên ngoài. Đêm trên chiếc bè yên tĩnh và đầy cảm xúc. Sáng hôm sau trời trong xanh, gió nhẹ. Như thường lệ, A Phong dậy từ rất sớm, anh lấy vài quả trứng, rồi chuẩn bị bữa sáng. Làn gió khẽ lay vàng mướt, cô gái cũng vừa thức giấc. Hai người cùng ăn bữa sáng giản dị. Sau cuộc trò chuyện, cô gái nói mình phải tiếp tục lên đường. Nghe vậy, A Phong có chút tiếc nuối. Dù không muốn chia tay, anh vẫn tôn trọng quyết định của cô. Con đường tiễn biệt hôm nay, bỗng trở nên dài hơn bao giờ hết. Trước khi đi, cô hứa sẽ quay lại khi mọi việc xong xuôi. Lời hẹn ấy khiến A Phong mỉm cười. Rồi anh lặng lẽ trở về chiếc bè. Cuộc sống sinh tồn lại tiếp tục như trước. Chỉ là trong lòng anh đã có thêm một điều để mong chờ. Dẫu vẫn có đàn vật nuôi bầu bạn. Bất chợt, A Phong nhớ ra một chuyện. Con cừu non đã biến mất từ hôm qua. Khu rừng rộng mênh mông. Việc tìm lại nó chẳng hề dễ dàng. A Phong lập tức băng vào rừng, theo hết ngọn đồi này đến sườn núi khác vẫn không thấy dấu vết. Đúng lúc ấy, Tiểu Hắc dường như vừa phát hiện điều gì đó. A Phong lập tức chạy tới kiểm tra. Con cừu nhỏ đã nằm bất động. Khoảnh khắc ấy khiến anh chết lặng. Đây là con vật anh đã chăm sóc từ những ngày đầu, từng ngày nhìn nó lớn lên, giờ chỉ còn lại sự tiếc nuối. Sự thật vẫn luôn rất tàn nhẫn. Sau khi bình tĩnh lại, A Phong lặng lẽ đào một ngôi mộ nhỏ. Các con vật cũng như đứng lặng tiễn người bạn cuối cùng. Hy vọng nó sẽ yên nghỉ ở một nơi tốt đẹp hơn. Mất đi một người bạn đồng hành luôn là điều khó chấp nhận, nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Những biến cố liên tiếp cũng là thử thách của hành trình sinh tồn. Không cần nói quá nhiều, A Phong chỉ muốn im lặng một lúc, lấy lại tinh thần, rồi tiếp tục bước về phía trước. Ngay sáng hôm sau, anh bắt đầu làm bẫy bằng tre. Chỉ trong một buổi sáng, hàng loạt chiếc bẫy đã hoàn thành. Thiết kế được gia cố rất chắc chắn, giúp tăng khả năng bắt mồi. Nghĩ cũng đúng thôi, ăn cá suốt một thời gian dài, đổi món một chút cũng là điều cần thiết. Ai hay xem video sinh tồn đều biết, chuột rừng sinh sản cực kỳ nhanh, lại béo khỏe vì ít thiên địch. Chúng còn phá hoại mùa màng rất nghiêm trọng. A Phong đã nhẫn nhịn quá lâu, đã đến lúc xử lý chúng. Mỗi gốc cây trên chiếc bè đều là thành quả của biết bao ngày lao động. Đàn vật nuôi cũng ngày càng gắn bó với anh. Một cuộc sống bình yên giữa thiên nhiên, không gian cũng ngày càng rộng rãi hơn. Nhưng A Phong vẫn chưa hài lòng. Sau khi tính toán, anh quyết định cải tạo luôn sườn đồi phía trước. Đúng chất một người nông dân, thấy đất bỏ trống là muốn trồng thêm cây. Cỏ dại được dọn sạch, đá cũng được gom lại. Dựa vào địa hình, anh làm thành từng bậc ruộng nhỏ, vừa tận dụng ánh nắng tối đa, vừa mở rộng diện tích canh tác. Khối lượng công việc rất lớn, nhưng A Phong vẫn kiên trì thực hiện. Thời gian dần trôi qua, những thửa ruộng bậc thang dần thành hình, cây trồng cũng bén rễ rất tốt. Để tăng thêm sản lượng, anh quay lại hòn đảo cũ. Lần này, A Phong mang về thêm những cây sắn giống. Đây là loại cây rất dễ sống, cho năng suất cao và giàu tinh bột, rất phù hợp để dự trữ lương thực. Nhờ vậy, cả người lẫn đàn vật nuôi đều có nguồn thức ăn ổn định, không còn lo thiếu lương thực nữa. Chăm sóc khu vườn nhỏ không quá khó, tuy nhiên, đây mới chỉ là bước khởi đầu, sau này cây sẽ leo rất mạnh, vì vậy phải dựng dàn trước, dù khá mất thời gian. A Phong vẫn làm rất cẩn thận, từng chi tiết đều được đo đạc kỹ lưỡng, đó chính là bí quyết tạo nên một công trình bền vững. Những bậc thang giờ đã chắc chắn hơn, việc mang vật liệu lên xuống cũng dễ dàng hơn rất nhiều. A Phong luôn tin rằng chậm mà chắc, kiên nhẫn từng chút một, rồi mọi thứ sẽ dần hoàn thiện. Nếu bạn thích hành trình của A Phong, đừng quên bấm thích và đăng ký kênh nhé. Một buổi sáng nữa lại trôi qua, anh tiếp tục cho đàn vật nuôi ăn. Đó đã trở thành thói quen mỗi ngày, bởi tất cả đều trông chờ vào anh, không con nào bị bỏ đói. Hoàn thành công việc trên bè, A Phong tiếp tục cải tạo khu đất mới. Tre được chặt về, xử lý đơn giản, vẽ đồ để dễ liên kết, rồi nhanh chóng dựng khung giàn.
quy mô công trình ngày càng lớn. Thật tò mò không biết anh sẽ trồng loại cây gì. Từng cọc tre được đóng rất chuẩn, sau đó liên kết bằng các thanh ngang, khoảng cách được căng đều tăm tắp, ngay cả cách buộc dây cũng vô cùng tỉ mỉ. Nhìn thế này chắc chắn không chỉ là một giàn leo bình thường đâu. Điều bất ngờ là toàn bộ giàn được thiết kế theo dạng mái vòm. Nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng từng công đoạn đều phải lặp lại rất nhiều lần. Dù không quá phức tạp, nhưng lại tiêu tốn không ít sức lực. Bởi A Phong đang nuôi cả một đàn vật nuôi, nên mỗi ngày đều phải chuẩn bị lượng thức ăn rất lớn. Áp lực sinh tồn chưa bao giờ là nhỏ. Sau nhiều ngày miệt mài, toàn bộ giàn leo cuối cùng cũng hoàn thành. Thiết kế này còn có một ưu điểm rất lớn, đó là sau này có thể dễ dàng quây lưới hoặc dựng tường. Nhờ vậy, chim chóc và các loài động vật sẽ khó phá hoại cây trồng hơn. Từ khâu lấy vật liệu, gia công rồi lắp ráp, mọi việc đều do một mình A Phong hoàn thành. Nhìn mới thấy, sinh tồn không chỉ cần sức khỏe mà còn cần rất nhiều kỹ năng. 2 ngày nữa trôi qua, tất cả các khung leo trèo đã được nâng cấp hoàn toàn. Toàn bộ hệ thống giàn leo đã hoàn thiện. Để tiện sử dụng nước, A Phong tiếp tục làm hệ thống dẫn nước bằng tre. Chỉ cần khoét thông các mắt tre, rồi nối từng đoạn lại với nhau, nguồn nước sẽ tự chảy xuống khu vực cần sử dụng. Một giải pháp đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả. Nước suối trên núi trong veo, mát lạnh và rất sạch. Hệ thống này còn giúp việc tưới tiêu trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Sau nhiều ngày làm việc vất vả, đã đến lúc tự thưởng cho mình. Một con cá lớn được bắt ngay từ ao nuôi, kèm thêm ít rau sạch. Phải nói rằng, cuộc sống tự cung tự cấp thật đáng mơ ước. Muốn ăn gì, chỉ cần tự tay thu hoạch, tươi ngon và hoàn toàn tự nhiên. Ngay cả đàn chó mèo cũng háo hức chờ bữa ăn. Khung cảnh thật sự rất yên bình. Những luống cây vẫn được tưới nước đều đặn mỗi ngày, dù đất vẫn còn đủ ẩm. A Phong vẫn chăm sóc rất cẩn thận. Đối với anh, ổn định hiện tại chưa bao giờ là điểm dừng. Mỗi ngày, anh đều cố gắng xây dựng cuộc sống tốt hơn. Tiếp đó, A Phong tiếp tục cải tạo khu đất ven suối. Anh xếp đá thành từng vòng chắc chắn. Có lẽ nơi đây sẽ sớm trở thành một ao nuôi mới. Mọi công trình đều được tính toán rất kỹ. Phần mép ao được gia cố bằng đá, sau đó lót thêm tre xung quanh. Nhờ cách này, bờ ao sẽ khó bị sạt lở hơn. Độ bền cũng tăng lên đáng kể. Khối lượng công việc rất lớn, nhưng A Phong chưa từng than vãn. Khi bờ ao hoàn thiện, nước cũng dần đầy lên. Trong lúc chờ đợi, anh tiếp tục xếp thêm đá ở khu vực trung tâm. Không biết lần này A Phong sẽ tạo ra điều bất ngờ gì nữa. Con đường đất sau mưa khá lầy lội, vì vậy anh chuẩn bị rất nhiều tre. Mục tiêu là làm một lối đi bằng tre. Việc di chuyển sẽ thuận tiện hơn rất nhiều. Dù công việc dày đặc, kể cả khi trời mưa lất phất, anh vẫn không dừng lại. Đến cuối buổi sáng, con đường tre cũng đã hoàn thành. Thì ra, mọi thứ vẫn chưa kết thúc. Anh dựng thêm hệ thống cọc trống. Đến lúc này mới hiểu, đó chính là hàng rào bảo vệ ao cá. Quá thông minh, ao cá mới cuối cùng cũng thành hình. Thêm vài ngày nữa lặng lẽ trôi qua, những luống rau mới trồng trước đó, giờ đã xanh tốt và phát triển mạnh mẽ. Nhờ được bảo vệ cẩn thận, giai đoạn này gần như không cần chăm sóc quá nhiều. Trong lúc rảnh tay, A Phong quyết định cải tạo lại căn tròi cũ. Sau hơn 600 ngày chống chọi với mưa nắng, căn nhà đã xuống cấp khá nghiêm trọng. Ngoài phần khung, hầu hết vách và mái đều đã hư hỏng. Một cuộc đại tu toàn diện là điều không thể tránh khỏi. Anh bắt đầu bằng việc lót lại toàn bộ sàn tre mới. Tiếp theo là tháo bỏ mái cũ, rồi thay thế bằng những thân gỗ chắc chắn hơn, khéo léo tận dụng trọng lực để cố định từng thanh gỗ. Ngay cả những chiếc đinh cũ tháo ra cũng được nắn thẳng để tái sử dụng. Nếu thấy A Phong quá khéo léo, đừng quên bấm thích để ủng hộ kênh nhé. Chỉ trong một buổi sáng, khung máy mới đã dần thành hình. Các thanh xà ngang được bố trí đều để tăng khả năng chịu lực. Lần cải tạo này sẽ giúp căn nhà bền chắc hơn rất nhiều. Dù chỉ sống một mình, A Phong vẫn muốn mọi thứ thật chỉnh chu. Đó cũng là cách anh tận hưởng cuộc sống nơi hoang dã. Sau giờ lao động, một bữa ăn ngon luôn là phần thưởng xứng đáng. Gạo do chính tay mình trồng, anh ấy cũng chỉ trích một đồng đội, kết hợp với gạo do chính họ trồng. Cuộc sống ngắn ngủi ấy thật vô cùng thú vị và hạnh phúc. Chuẩn bị nhanh một bát nhỏ nước chấm. Cuộc sống hạnh phúc luôn là cuộc sống giản dị và chân thành. Nếu bạn yêu thích những hành trình hãy dành một chân thực thích như thế và đăng ký của các bạn là tất cả các bạn. Chúc các bạn đến theo dõi video hấp dẫn bình an và hẹn gặp lại trong những hành trình sinh tồn tiếp theo.